Xin chào mọi người. Mình là Minh Quân, đây là Mark, đây là Alan. Alan. Bây giờ hôm nay nhiệt độ hôm nay là khoảng 18 độ vào ngày nay thứ mấy ta? Hôm nay thứ sáu. Nay thứ sáu. Tối nay tụi mình sẽ tụi mình sẽ đi Tanshui để chơi. Không biết là tối nay sẽ có cái gì ở đó, nhưng mà tụi mình sẽ đến khám phá ở đó có cái gì buổi tối. Hôm nào cũng đi nhưng mà chưa đi qua cái chỗ Tanshui. Rồi, tụi mình đã chuẩn bị đồ đạc xong, bây giờ tụi mình sẽ bắt đầu đi nha. Let's go. Woo!
Tụi mình vừa mới dừng ở một cái Taiwan snack. Xào chi, Taiwan xào chi hộp. Đây là những cái món ăn ăn vặt tụi mình kiếm được, hên có. Rồi nè, tempura nè, món từ Nhật nè. Này là cái món gì đây? Viên cà viên đấy mà. Đây là gà fried chicken, gà cá nè. Đây là mực đây. Wow, ngon quá. Đây là một vị nhỏ nè nha. Đây một cọng có khoai lang nè các bạn. Rồi đây là cá, đâu lobster, lợn hàu nè, mushroom, rồi đậu hũ. Mình còn cái gì nữa ta? Đấy, còn gì nữa? Ấy, con chó vui quá hả? Ý, dễ thương quá ha. Nãy giờ tao bốc tôm của ổng cho chó ăn á. Mày mắc vậy. Đây, thanh niên bốc tôm của chủ cho chó ăn, mắc vậy đi. Tôm của chủ. Ở đây là cái gì đó? Mấy món gì đấy? Chà bông. Chà bông mà dăm bông hả? Dăm bông. Không hấp dẫn lắm. Tôm là các bạn, mực thép chứ hả? Wow. Là xe chữ không à? Xa trường. Kiểu tép á, tôm tép á. Em chia theo loại, hình như là loại ngon là dở. Biết loại ngon là bình thường. Rồi đồ hộp các kiểu quá trời này. Còn có quà bánh kẹo nè. Giá 100 tệ một bịch. Trời ơi, mít sấy nè các bạn. Đây bay uống coca không? Tao trả giá cho Trả đi, trả được thì cứ trả. Thanh niên cũng lầy thiệt. Đây là trứng cút mà như ngâm thuốc bắc các bạn. Rất là nhiều thứ, tạp hóa này mở rất là khuya nha các bạn. Trời ơi, dễ thương quá đi, cười cái nào. Vui quá. Lâu lắm rồi không sờ chó. Trời cưng quá. Hiền quá vậy con. chó bên này không có thúi, không có thúi. Rồi, giờ mình lấy đồ ăn. Đây là chú chủ quán. Đồ ăn mình chọn. Đây là cái rau cầu là gì nè? Chan cả. Phải. Hot dog á. Là hot dog. Chưa cơ treo什么？ Rơ cộ. Rưa khẩu. Siêu rơ cộ. Mới biết hả? Dầu rưa mỏng. Rơ cộ. Ê, đây là những món mà mình kêu đùi gà nè, là khoai lang nè, cái gì đây? Rồi gì? Miếng. Chúng muốn cái là gì? 这个这个薯饼，薯饼哦。薯饼này không biết là cái bánh, biết là bánh đi. Bên trong chắc là bánh đùi gà. Ăn đêm mập heo. 你们开到几点？ Sư tiền 4 giờ. Quán này mở tới 4 giờ. Nó bù dương tay trừ, không có dấu tay trừ. Xí xíu. Yeah. Ăn đêm, đi chơi xa và ăn đêm cái cầu bên kia. Còn đúng nguyên một cái dãy hàng, đúng một cái cửa hàng này còn mở cửa tới 4 giờ các bạn. Rồi. Tùy. Đây tôi có tiền lẻ nè. Tôi coi tài trợ cho họ. Có 10 đồng. Có 10. Ê,
cầm nó có 10 đồng, cầm tao lấy 10 đồng. Coi những cái tay cầm lấy nè. Xê xê nè, xê xê. Rồi, đi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Anh Điên tới Tanshui để mà hít cạn lời. Rồi. Anh Yên tới Tanshui để trầm tư. Suy nghĩ coi tại sao mình lại bỏ tiền ra để mua một chiếc xe đạp như vậy. Hiện tại tụi mình đang ở trạm Yên Tửa và bây giờ là 2 giờ 07 phút sáng. Đây là bạn Quang. Alan còn mắc thì đi đến kia rồi. Đang chờ đèn đỏ.